người dân thì nhiều hơn là sói. Với lại mỗi trò, mỗi bàn đâu có phải sói cố định đâu. Không, ý là mình cứ bỏ cho 5.000, bây giờ nếu mà giống như hai người thắng thì lấy hết tiền đó, chia ra cái thắng của các bạn nó sói của 15.000, chia cho 8 người. Đúng rồi. Nào vui. Chứ vậy. Mình tình yêu. Giơ tay lên. Đêm nay muốn ghép cặp ai? Tóc này nó ghê rồi. Rồi mọi người giơ tay lên. Rồi ai được đụng tay là cặp đôi với nhau nha, mở mắt ra nhìn nhau. Rồi mọi người bỏ tay xuống. Ghê quá. Sói ơi, vậy đi sói. 3 người. Đêm nay sói muốn cắn ai? Đêm nay sói muốn cắn ai? Đêm nay sói muốn cắn ai? Mọi người sói vô lại nữa nè. Rồi cắn ai? Rồi ngủ đi. Loạn quá. Tiên Nhi. What? Không.めっちゃあるかもしれないですよね。私も帰ろうかな。大丈夫ですよ。私もですか。もう。Vô chặt một phát xong rồi hốt cây nước chạy luôn, hốt hơi luôn. Có một miếng gà thôi mà ta liếc nhìn cô bên cạnh ta thấy có 2-3 miếng hoặc là đang tùy mà chắc để ta kêu bỏ thêm. Ở đây em lấy cho chị cái tô này. Ở Nha Trang đó nha. Không tòi này. Hay hả? Không tòi đó. Đúng tòi không?
tân á, em lấy đi. Lễ tân nó bảo lấy 140 không? Thôi được rồi, đủ rồi, mình cần thời gian làm tìm kho báu. Yeah. Vừa ngồi thắt bên thôi sẽ gì đơn đỡ đồ thắt cái Are you ready? Yeah! Louder! Are you ready? Yeah! We are ready! We are ready! We are ready! We are ready! Here we go! Dưới những cỏ lon đó, lượn từ bờ biển Hawaii. Đây, đây. Hai. Ở Việt Nam những cỏ lon này thì bán với giá 200 đồng. Chúng tôi đã lựa nhặt về để tạo ra tác phẩm này. Đây, có lon bia, tiger, có những chai nước ngọt, có những Việt Nam luôn. Yeah. Một tiếp theo đó là mang đây là chiếc áo với giấy. Chỉ với 5.000 một chiếc áo với giấy các bạn sẽ tạo
quá khích. Quá khích, quá khích. Người mẫu lên đây à, lên đây, tất cả lên đây. Là có cơ đó rồi. Dạ, mọi người phía sau các bạn đi thấy à. Thế mọi người thì dạ. Bây giờ mọi người sẽ hỏi từng người nha, từng người các bạn thấy món nào đẹp nhất á, món nào đẹp có gì rửa tay lớn nha. Yeah. Dạ bây giờ thì chúng con xin mời mọi người ai có muốn chụp hình với các người mẫu ở đây không ạ?